Mến chào cô chú anh chị và các bạn đã đến với kênh anh Tú Vlog của em nha. Thì hôm nay mấy anh em mình tiến hành dựng kèo lên nè. Đó, thì kèo dưới đòn tay dưới trụ mình đã chở tới công trình rồi. Đó, nối kèo vô dài 12m2 nè. Đó, thì kèo nó dài quá thì mình sẽ tiến hành tới công trình mình mới nối nha. Đó, thì trụ ở đây là mình dựng lên trên cái đà bê tông. Đó, thì ở mặt trước thì cao lọt lòng là 5m, ở sau là 6m. Đó, thì ở đây là kèo nó hơi nặng, mình sẽ kêu xe cẩu để mà mình đưa lên cho nó nhẹ nha. Trời cũng hơi mù nên là video có hơi mờ, mong cô chú anh chị và các bạn xem thông cảm. Thì ở trước thì sẽ thấp hơn ở sau, nước ở sau sẽ đổ về trước. Ở trước đây mình sẽ bắt bán số nha. Rồi cô chú anh chị nào có nhu cầu làm mái tôn, mái ngói, kho xưởng để đựng đồ, chứa đồ thì liên hệ với em nha. Em có nhận thi công các tỉnh luôn. Số điện thoại em sẽ để ở phần mô tả. Cảm ơn cô chú anh chị và các bạn đã xem video. Hẹn gặp lại cô chú anh chị và các bạn ở video tiếp theo.